Bạn có tin rằng chỉ một tư thế khi qua đời có thể tiết lộ nơi linh hồn bạn sẽ tái sinh? Nghe có vẻ hoang đường, nhưng theo Phật giáo, có tới 80% trường hợp tái sinh có thể được dự đoán chính xác chỉ qua một dấu hiệu đặc biệt, nơi ấm cuối cùng trên cơ thể. Tôi từng nghĩ tâm linh là mê tín. Cho đến một ngày, tôi chứng kiến một người ra đi trong tĩnh lặng. Và ngay sau đó, căn phòng bỗng ngập tràn mùi hoa sen, dù không có một cánh hoa nào. Lúc đó, tôi sởn gai ốc. Nếu bạn qua đời ngay bây giờ, liệu linh hồn bạn sẽ về cõi trời hay rơi vào địa ngục? Câu trả lời có thể nằm ở chính cách bạn chết và nơi cơ thể giữ lại hơi ấm cuối cùng. Trong video này, bạn sẽ khám phá bí ẩn tư thế qua đời và vị trí hơi ấm hé lộ cõi tái sinh. Một trải nghiệm thực tế khiến tôi từ người vô thần trở thành người tin vào nhân quả, và 3 bí quyết Phật giáo giúp bạn chuẩn bị cho hành trình tâm linh sau cái chết. Cuối video, tôi sẽ tiết lộ một dấu hiệu cực hiếm chỉ xuất hiện ở những người có khả năng tái sinh về cực lạc. Đây là điều rất ít người biết, và nếu bạn bỏ qua, có thể bạn đang sống sai cách mà không hề hay biết. Bạn đã bao giờ tự hỏi khi nhắm mắt xuôi tay linh hồn mình sẽ đi đâu? Nếu bạn cũng tò mò như tôi đã từng, hãy bình luận tâm linh ngay bây giờ. Và giờ thì câu chuyện bắt đầu. Tôi từng là một người cực kỳ thực tế. Chuyện tâm linh, luân hồi, tái sinh, tôi cho rằng đó chỉ là những lời kể huyền bí, không đáng tin. Tôi làm kế toán, ngày nào cũng chỉ biết đến con số và luôn nghĩ chết là hết, chẳng cần lo gì sau đó. Nhưng rồi, một ngày mọi thứ thay đổi. Bà tôi, người tôi yêu thương nhất, qua đời. Tư thế của bà khi ra đi, đầu hơi ngửa, tay thả lỏng, nụ cười nhẹ nhàng trên môi. Hình ảnh ấy khiến tôi không thể quên. Sao bà lại ra đi bình yên như vậy? Liệu tư thế ấy có mang ý nghĩa gì đặc biệt không? Có thật, chỉ qua tư thế khi chết, ta biết được linh hồn sẽ đi đâu không? Câu hỏi ấy khiến tôi trăn trở. Tư thế của bà nội, đầu ngửa nhẹ, tay buông mềm, miệng mỉm cười, làm cả gia đình ngỡ ngàng và khiến tôi tò mò đến mất ngủ. Tôi phát hiện thêm một phương pháp cổ trong Phật giáo, gọi là quan sát hơi ấm cuối cùng. Theo Hòa thượng Thích Thanh Tử, nơi cơ thể còn giữ hơi ấm sau khi chết sẽ cho biết linh hồn tái sinh ở đâu. Hơi ấm ở đỉnh đầu, linh hồn về cõi Phật, cực lạc. Hơi ấm ở trán, lên cõi trời. Hơi ấm ở ngực, trở lại cõi người. Hơi ấm ở bụng, xuống cõi ngạ quỷ. Hơi ấm ở đầu gối, vào cõi súc sinh. Hơi ấm ở bàn chân, xa địa ngục. Lúc đầu tôi nghĩ chuyện này khó tin. Một tư thế làm sao quyết định số phận linh hồn được? Nhưng tôi không thể dừng lại. Tôi quyết định kiểm chứng bằng cách quan sát 5 trường hợp thực tế khác. Và những gì tôi thấy khiến tôi rợn người. Liệu có một bí mật nào nối liền sự sống và cái chết không? Để tìm câu trả lời, tôi đến chùa Phước Nghiêm, một ngôi chùa cổ kính nằm ở vùng quê Yên Bình. Tôi gặp các sư thầy và hỏi về hơi ấm cuối cùng, nơi cơ thể còn giữ nhiệt sau khi qua đời. Các thầy giải thích, đây là dấu hiệu rất quan trọng trong Phật giáo. Nó phản ánh nghiệp quả và cõi tái sinh của linh hồn. Các thầy nhắc lại những điều tôi đã nghe: hơi ấm ở đỉnh đầu, ở trán, ở ngực, ở bụng, đầu gối và bàn chân. Nhưng điều khiến tôi bất ngờ nhất là khi các thầy nói hơi ấm không chỉ là dấu hiệu vật lý, mà là sự phản ánh cả một đời sống. Những gì bạn làm hôm nay sẽ quyết định nơi bạn đi sau khi chết. Tôi quyết định kiểm chứng. Trong suốt 6 tháng, tôi quan sát 6 trường hợp thực tế. Và mỗi trường hợp đều khiến tôi rùng mình. Trường hợp đầu tiên là một bà cụ, người đã niệm Phật suốt 30 năm. Ngay cả khi hấp hối, bà vẫn thì thầm A-di-đà Phật. Sau khi bà qua đời, tôi cùng gia đình kiểm tra, hơi ấm vẫn còn rõ ràng ở đỉnh đầu, dù cơ thể bà đã lạnh dần. Điều kỳ diệu hơn là căn phòng bỗng ngập mùi hoa sen, dù chẳng có bông hoa nào gần đó. Gia đình nói, đó là dấu hiệu bà đã về cõi cực lạc. Lúc ấy, tôi bắt đầu nghĩ, có lẽ đây không chỉ là trùng hợp. Trường hợp thứ hai, một bác lớn tuổi, sống cả đời lương thiện, luôn giúp đỡ hàng xóm không toan tính. Khi bác mất, hơi ấm tập trung ở vùng ngực. Sư thầy tại chùa giải thích, bác ấy sẽ tái sinh làm người, tiếp tục sống một đời tử tế. Tôi cảm nhận được sự bình yên từ câu nói ấy. Như thể cuộc đời bác là một bài học sống động về lòng nhân hậu. Trường hợp thứ ba là điều khiến tôi ám ảnh. Một người đàn ông từng có quá khứ bất hảo. Gia đình kể, ông thường gây tổn thương người khác, lời nói sắc như dao, hành vi đầy sân hận. Khi ông qua đời, cơ thể lạnh toát từ đầu đến chân, chỉ còn một chút hơi ấm nơi bàn chân. Sư thầy lắc đầu nhẹ, đây là dấu hiệu của cõi địa ngục. Tôi rùng mình, tự hỏi, những việc ta làm trong đời thực sự có hậu quả lớn đến vậy sao?
Trường hợp thứ tư là một người trẻ, qua đời trong một tai nạn bất ngờ. Khi tôi đến, cơ thể anh lạnh bất thường, nhưng vẫn còn hơi ấm ở vùng bụng. Sư thầy nói, có thể anh ấy tái sinh vào cõi ngạ quỷ do những nghiệp chưa được hóa giải. Tôi tự hỏi, nếu anh ấy có cơ hội sống khác đi, liệu kết quả có khác không? Trường hợp thứ năm là một cụ ông tu hành mỗi ngày, luôn nở nụ cười hiền hậu với mọi người. Khi cụ qua đời, hơi ấm ở trán, gương mặt an lạc như đang ngủ say. Sư thầy nhẹ giọng nói, cụ sẽ tái sinh ở cõi trời, nơi chỉ dành cho những tâm hồn thanh tịnh. Nhìn gương mặt cụ, tôi cảm nhận được sức mạnh của một đời sống ý nghĩa. Và rồi, trường hợp thứ 6 là người bạn thân của tôi. Một cư sĩ tu hành tại gia, trước khi mất chỉ mỉm cười, chắp tay và niệm A-di-đà Phật bằng giọng bình thản. Sau khi bạn tôi qua đời, căn phòng bỗng tràn ngập hương hoa sen, dù không hề có bất kỳ bông hoa nào hiện diện. Tôi kiểm tra, hơi ấm vẫn còn ở đỉnh đầu, trong khi cơ thể đã hoàn toàn lạnh. Gia đình kể, bạn tôi đã dành cả đời giúp đỡ người nghèo, thực hành thiền định đều đặn. Lúc ấy, tôi sởn gai ốc. Đây không thể là ngẫu nhiên. Tôi tự hỏi, liệu khoa học có giải thích được những điều này không? Tôi tìm hiểu và biết rằng một số nghiên cứu về trạng thái ẩn tử cho thấy cơ thể con người có những phản ứng đặc biệt khi tâm thức rời đi. Nhưng với tôi, điều này vượt xa khoa học. Nó là minh chứng sống động cho nghiệp quả, rằng những gì bạn gieo hôm nay, bạn sẽ gặt mai sau. Từ một người không tin vào tâm linh, tôi bắt đầu tin rằng cách một người sống và cách họ ra đi chính là tấm gương phản chiếu cả một kiếp người. Những trường hợp tôi chứng kiến không chỉ thay đổi cách tôi nhìn về cái chết mà còn khiến tôi sống khác đi, ý thức hơn, tử tế hơn. Tôi nhận ra mỗi hành động nhỏ hôm nay đều đang âm thầm định hình hành trình linh hồn mai sau. Vậy, hơi ấm cuối cùng là gì? Trong Phật giáo, đó là nơi cơ thể còn giữ chút nhiệt, khi thân xác dần nguội lạnh. Đó là dấu hiệu đánh dấu điểm mà tâm thức rời khỏi cơ thể để bắt đầu hành trình tái sinh. Các nhà sư giải thích rằng, hơi ấm này không chỉ là hiện tượng vật lý, mà còn là dấu hiệu của nghiệp quả. Những gì bạn làm trong đời sẽ quyết định nơi tâm thức hướng đến. Nhưng điều quan trọng không chỉ là hiểu về hơi ấm, mà còn là cách chúng ta hỗ trợ người sắp qua đời. Khi một người đang hấp hối, người thân cần giữ tâm bình an và làm những điều đúng đắn để giúp linh hồn họ ra đi thanh thản. Đầu tiên, tuyệt đối không khóc lóc, không gọi tên hay lay động cơ thể. Những hành động này có thể khiến tâm thức người sắp mất bị xao động, khó tập trung vào con đường tâm linh. Thay vào đó, hãy nhẹ nhàng niệm Phật như Nam Mô A Di Đà Phật bên tai họ. Âm thanh này có thể giúp tâm hồn họ hướng về cõi lành, đặc biệt là cõi cực lạc. Hơn nữa, cần tránh tạo nghiệp xấu trong khoảnh khắc cận tử. Ví dụ, đừng tranh cãi hay nói những lời tiêu cực gần người đang hấp hối vì tâm thức họ vẫn có thể cảm nhận được. Một môi trường yên bình, tràn đầy năng lượng tích cực sẽ giúp linh hồn dễ dàng rời đi mà không bị trói buộc bởi cảm xúc nặng nề. Điều ít ai biết là sau khi qua đời, linh hồn không rời đi ngay lập tức. Theo Phật giáo, trạng thái thân trung ấm hay linh hồn ở giai đoạn trung gian tồn tại trong khoảng 4 đến 9 ngày. Trong thời gian này, tâm thức vẫn có thể cảm nhận và bị ảnh hưởng bởi những gì xảy ra xung quanh. Vì vậy, gia đình nên tiếp tục cầu nguyện, làm việc thiện và hồi hướng công đức để hỗ trợ linh hồn tìm được cõi tái sinh tốt đẹp. Ví dụ, tổ chức lễ cầu siêu hoặc cúng dường tại chùa có thể giúp linh hồn được an ủi và hướng đến con đường sáng. Việc hướng dẫn tâm linh lúc cận tử không chỉ quan trọng với người qua đời mà còn với chính chúng ta. Nó nhắc nhở rằng mỗi khoảnh khắc trong đời đều có ý nghĩa. Tôi từng nghe một sư thầy nói, cách bạn sống hôm nay sẽ quyết định cách bạn rời đi ngày mai. Vì thế, hãy sống với lòng từ bi, thực hành thiền định hoặc đơn giản là làm một việc thiện mỗi ngày. Những hành động này không chỉ giúp bạn chuẩn bị cho cái chết mà còn tạo nên một cuộc sống ý nghĩa hơn ngay bây giờ. Tư thế qua đời và hơi ấm cuối cùng không phải ngẫu nhiên. Chúng phản ánh nghiệp lực mà bạn đã tích lũy cả đời. 6 trường hợp thực tế tôi từng chứng kiến đã thay đổi tôi mãi mãi. Từ một người chẳng tin vào tâm linh, giờ đây tôi sống chánh niệm hơn mỗi ngày. Vì tôi hiểu mỗi hành động hôm nay đều là hành trang cho chuyến đi lớn mai sau. Còn bạn thì sao? Hôm nay bạn đang sống thế nào để định hình hành trình linh hồn của mình? Nếu bạn rời đi, ngay bây giờ, hơi ấm của bạn sẽ ở đâu? Hãy chia sẻ suy nghĩ
hoặc câu chuyện của bạn trong phần bình luận bên dưới. Tôi thật sự rất muốn nghe. Đừng bỏ lỡ video tiếp theo nơi tôi sẽ tiết lộ bí mật về 49 ngày sau khi chết. Bạn sẽ bất ngờ đấy. Hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo ngay bây giờ, vì cuộc sống quá ngắn để ta không hiểu về cái chết. Cảm ơn bạn đã đồng hành và hẹn gặp lại.